Nam mô Saranto Shichiru Ye Ola Hari Sam Miao Samputo Xie. Nam mô Ta Các Tha Tu Già Đa Gia La Đề Tam Miêu Tam Bồ Đà Thoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shan shen she wei miao ba bai qian wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zhe zhi. The Buddhas and Bodhisattvas, venerable Lapong people, and all venerable advisors of me, Sư Phụ Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, các vị chư cha rần, các vị san chư sư, A Di Đà Phật. Phật Bồ Tát thông thường, thượng tinh hóa, chư Thế Cô, Phật vị thiện đức, A Di Đà Phật. Today is the 9th of April, 2017. We are in Rosemead, California at Blue Mountain Temple to continue discussing the Heart Sutra. We are presently on slide 371. Really? Let me see. Let me check. Oh. No, not 371. That's too fast. Huh? Huh? Did it already? Okay. Okay. Then I'm okay. Chúng ta đang ở tâm 71. Okay. So in the Heart Sutra, trong cái kinh Tâm Kinh, the text says there is no understanding and no attaining. Nói rằng vô trí diệt vô đắc. Vô trí là trí là trí là cái hiểu biết đó. Và vô đắc là cái được. So what does it mean? That when you use your prajna wisdom or your transcendental wisdom, khi mà quý vị dùng cái trí huệ bát nhã quý vị để mà quan sát tất cả mọi sự việc trong cái thế gian này, to look at every single thing in this world, everything. Okay, then you will see that there is no attaining. Thì quý vị sẽ thấy là không có gì mà có thể đắc được. Okay, attaining here meaning that refers to the principles that certify to emptiness and so forth. The Mahayana principle. Đắc là đắc những cái huệ bát nhã. Okay, and you also see that you have to understand that all dharmas have no self nature. Thấy rằng mọi tất cả pháp đều không có bản tính. And that's how the prajna wisdom is about. Thì cái đó là chứng tỏ là cái vị đắc được, đã mở được cái trí huệ bát nhã. Okay. So what does it mean? Nghĩa là sao? It means that what happens is that when you practice the Hinayana, the Ahara Pratyeka vehicle,
Quý vị the sound hearing is here vehicle. Khi quý vị tu cái pháp thanh văn đó, okay, thì quý vị thì họ cái mục tiêu của họ là đắc cái giải thoát, đắc cái huệ của cái giải thoát. The sound hearers' purpose of cultivation, objective of cultivation, is to attain liberation by opening transcendental wisdom. Thì mục tiêu của họ là mở trí huệ xuất thế để mà đắc được giải thoát. That's what liberation is about. You attain liberation. You put an end to birth and death. You put an end to all suffering and realize bliss permanently. Cái trí huệ bát nhã là sao? Là một cái trí huệ mà khiến quý vị liễu được sanh tử, liễu khổ đắc lạc. So cái đó là cái giải thoát. Liberation is is not beyond opening the wisdom to help you see through everything and put down everything. Cái giải thoát ấy, là giúp cái mở, là có nghĩa là quý vị mở được cái trí huệ để khiến quý vị có thể phóng, có thể buông bỏ hết tất cả và có thể không bị còn cái chấp trước gì cả. So far so good. So the sound hearers, when they were cultivating thành cái bên âm thanh văn đó, những cái người mà đệ tử đầu tiên của Đức Phật thì họ đang tu, and their objective was to attain liberation, to open a transcendental wisdom. Thì cái mục tiêu của họ đó là họ muốn mở cái trí huệ giải thoát, đắc được giải thoát. And they couldn't do before. Họ on their own, họ không có hiểu cái phương pháp nào để giúp họ đắc được cái sự giải thoát này. And it's through the Buddhist teaching, nhờ Đức Phật, cái sự hướng dẫn của Đức Phật, they open this, they unfold this transcendental wisdom. Họ mở được cái trí huệ này và mở được cái trí huệ giải thoát này. And hello, thank you. So because of that, vì họ lần đầu tiên trong cuộc đời mà họ liễu được cái khổ, okay, và đắc được một cái sự sung sướng mà họ chưa bao giờ có. It's the first time in our lives where they put an end to all suffering, and they are able to attain the kind of bliss they never had before. It's so complete in themselves that not only there is an end of all suffering, there's no more suffering. Cái cảnh giới của những cái vị thanh văn là khi mà họ tới cảnh giới mà giải thoát này rồi đấy, thì họ thấy rằng á, là không còn cái sự đau khổ nữa. Okay? There's no more suffering. All suffering came to an end. Tất cả những khổ sở trong cuộc đời của họ đó, nó biến mất. Think about it. This kind of state. Cái gì tưởng tượng như con. Okay? Even your son who causes a lot of problems for you ceases to matter. Ngay cái đứa con trai mà nó làm phiền não mình, nó cũng ngừng lại. Okay? All the affliction you have, all suddenly stop. Tất cả những cái phiền não mà nó dày vò chúng ta, bỗng nhiên nó biến mất. Okay? Whatever is so important to you, tất cả cái gì mà lúc trước đối với nó rất là quan trọng, không có được. If you cannot have it, then you cannot live. Mình có thể sống mà không có cái đó được. Does anyone have such a thing? Và có như vậy không? No, you all above that. Tất cả cái vị đều là đắc đại thoát trên quá cái trình độ đó rồi. Okay, we are transcended that kind of state. I'm still suffering because I'm still need a lot more disciples. Thầy vẫn còn khổ bình thường tại vì vẫn còn cần nhiều đệ tử hơn nữa. Okay. Otherwise my life as a monk would be in vain. Nếu không thì cuộc đời xuất gia này nó giống như là lãng phí cuộc đời của mình.
Sounds familiar? One more thing, maybe one more dollar. Nhưng khi nghe có quen thuộc không? Mình thêm một triệu nữa, one more million, it makes you happy. Thêm triệu nữa thôi, mình sẽ hạnh phúc hơn. Okay. And I told myself I will be happy if I have a bigger temple. Năm ngoái thầy nói phải chi mình có cái chùa nó lớn hơn, chắc mình mọi chuyện nó sẽ nó vui đẹp hơn. Ngày hôm nay xanh mặt những cái chùa, những cái nhà thờ lớn nó xanh mặt. Today I look at the big temple that my friend disapproved violently, and I nearly passed out. There's so much work, there's so much pain and suffering still. So that's the nature of attachment. Quý vị thấy cái đó là cái sự cái bản tính của sự chấp trước. Okay, your attachments are suffering. Cái chấp trước của mình là cái khổ. So what happens that to the sound hearers, when they open this transcendental wisdom, and những cái vị thanh văn, the arhats, the sound hearers, meaning those who practice the Hinayana vehicle and their fruition, the things they attain, it's called fruition in Buddhism, the Buddhist parlance, is called arhatship or pratyeka Buddhahood. Thì cái trình độ, cái sự thành tựu của họ gọi là A La Hán hoặc là Bích Chi Phật. So far so good. So these two types of fruitions, that's the end goal for the Hinayana vehicle. Thành cái trình độ này là cái trình độ tối cao nhất của bên Nguyên Thủy. When they reach it, again, they are free. They have no more affliction. Họ không còn cái phiền não gì hết á. Because why they free of affliction? Tại sao họ không có phiền não? Because yes. Tại sao không còn phiền não nữa? Billy, why they free of afflictions? Because I will tell you. Yes, sir. Because you have no more wives. Hết phiền não tại không còn vợ nữa. Có nghĩa là mình không còn sợ vợ nữa. Meaning you no longer afraid of your wife. Yes? See? Really agree. You're free. You're free. Okay. You're free from suffering. So again, we are free from suffering because we are able to let go of our attachment. Tại khi việc phải nhớ rằng cái chuyện giải thoát rất là giản dị. Khi mà mình muốn giải thoát á, là giải thoát có nghĩa là không còn phiền não. Mà không còn phiền não có nghĩa là muốn không còn phiền não. Mình chỉ cần xả bỏ những chấp trước mình thôi là giải thoát. So that's what it takes. Okay? To let go of your attachments, then you are free. Okay? Khi bỏ những chấp trước mình thì sẽ đắc được cái tự do tự tại. Yes, ma'am. Someone says, I can let go of my house in Arcadia. Có người nói với thầy, tôi có thể bỏ được cái nhà in Arcadia. I wouldn't be able to let go of a house in Arcadia. I would rather let go of my children if you ask the normal person. Có người nói với thầy, tôi là có thể bỏ được một cái nhà ở Arcadia của tôi, mà con cái thì bỏ không được. Thầy nói cái người bình thường á là bỏ con cái được, mà bỏ nhà thì không được. Agree, disagree? Let's take a vote here. Who can let go of an Arcadia house in Arcadia versus children? Okay, let's have house in Arcadia versus children. Okay, let's have house first. Who can let go of the house? Just one. You see, two. One. You see? What about the rest of you? You rather let go of your children, don't you? Cái phần còn lại cái vị chắc chắn là con cái. Yes, sir? I thought you loved your son. My God. That's two, 1 to 1. Anyone else? 2. You don't have children. I don't believe you. Cái bà kia là bỏ hết tất cả mới đi được, đúng rồi. She can let go everyone because she's determined to go to the Pure Land. What about everyone else? That's not as a young couple. It would be too cruel. Cái cặp vợ chồng son này mà trẻ mới có đứa con đầu lòng đó, mình biểu nó bỏ con không được, mình làm lơ đi. Okay, forget about this young couple. They're hopeless. Anyone else?
See, that's my point, is that because your thinking is wrong, that's why you struggle so much. Tại vì cái cô này, cái cách suy nghĩ cô nó trật, thành ra cô chỉ bỏ nhà mà không chịu bỏ con, thì cái đó nó sai. Là đáng bỏ con á dễ, thì lúc đó mình học cách bỏ nhà nó dễ hơn. So for normal people, if you're able to let go your children, and I repeat, letting go your boys, nhất là bỏ những đứa con trai đó. Okay? Look at that. You're so funny. He's so quiet all of a sudden. And if you're able to let go of your boys, then it's easy. You can be taught. See, even they understand it. Oh wow, look at that. Now look at he's cute now. But how can you let go of me? I'm so cute. Mấy cậu làm eo, làm bộ, làm tịch, ngay lập tức nó thời sao mà mẹ bỏ con được, con dễ thương như vậy. You are able to let go your boys, then it's very easy to let go of the house. But it's the other way around. There's no solution for that in Buddhism that I know of. Thì thấy mình bỏ con được thì bỏ nhà dễ. Chứ còn nếu mà bỏ nhà được mà không bỏ con được thì cái đó là vô phương cứu chữa. What do you think? Cái vị nghĩ sao? She says, someone says, I can let go of my house, but I can't let go of my children. If you let go of a house in Burbank, yeah, it's okay. But in Arcadia, man, it's at least 3 acres per property, 3/4 of an acre. God, so nice. Rosemead, we don't have 3/4 an acre in Xiaoqing. In Rosemead, we have 5,000 square feet per property. Arcadia, they have almost an acre. There's something you die for, you dream about, you know. Cái xứ mình, cái vùng mình nhỏ phải không cô? Một cái nhà có 5. Even Jin Xiang says, you know, even though I'm going to the Pure Land, but you know, asking me to let go of a house in Arcadia, forget it. Mà càng ngày nó càng lên giá này mới chết chứ đâu phải nó. Mình bỏ ngày hôm nay mai lên giá không được đâu. I say it's so much harder to let go a house in Arcadia because you let it go today, tomorrow it appreciates. Okay, so what to do? He says, I can let go of material things, I cannot let go of my children. Huh? So what do you say? Những cái người có trí huệ đó trả lời sao mà cô Kim Điền? She has no children. She says, I have no such experience. Cô nói là con không có kinh nghiệm đấy, thành con cũng trả lời không được. Anyone can help us out? Có ai có ý kiến không? Xiaoqing, can you let go of your children? Can you let go of your house in Beijing but you can't let go of children? What do you do to people like that? With people like that? What to do? It's substitute children for parents, for example. It's the same thing. Quý vị đừng có quá cứng. Mình chỉ dùng, thay vì dùng con á, mình bỏ nhà được, mà bỏ con được. Mình thế là bỏ nhà được, nhưng bỏ cha mẹ không được. It's no different than I can let go of my house, but I cannot let go of my parents. I can let go of my house, but I cannot let go of my cat. Có người nói tôi bỏ nhà được nên tôi bỏ con mèo không được. Okay? So what to do? Làm sao bây giờ? What do you do for these people? Những người như vậy làm sao? You cannot give the excuse I don't have a house in Arcadia, so it doesn't apply to me. Đừng những người nghèo như quý vị mà nói là cái nó đối với con nó không có áp dụng, tại vì nhà con ở Rosemead, my house is in Rosemead, so I don't appreciate it. Okay. What to do? Làm sao bây giờ? Yes, sir. You have no solution?
no wisdom, no transcendental wisdom. Không ai có trí huệ xuất thế hả? If you really have transcendental wisdom, you would know a solution to this. Quý vị mới thực sự mà có trí huệ xuất thế là quý vị có cái biện pháp ngay lập tức. Agree? This is where the rubber meets the road. You can't talk about wisdom unless someone asks you, say, hey, great master, I have a problem here. How do you fix it? If you can't fix it, then you have no wisdom. Nếu mà quý vị nói tôi có trí huệ, người ta nói bà thầy con có vấn đề này, sao giải quyết bây giờ? Thầy nói xin lỗi nha, cái này thầy không giải quyết được, cái này không biết làm sao giải quyết, thì như vậy ông thầy này không có trí huệ. Yes, ma'am. She says that she can come up with the experience that I can contemplate that my children are not really my children, but they're simply some old people who died and then went through 49 days of hardship, and then they reincarnated as my children. Cô này cô rất học ngày sáng này mới học được cái pháp 49 ngày. Nên cô trả lời rằng tôi có thể quán rằng là con tôi thiệt ra lúc trước là một cái cặp người đàn ông đàn bà nào già đó, rồi chết xong rồi qua cái thời gian 49 ngày, xong rồi bây giờ hóa sanh làm sinh ra làm con của tôi. Cảnh làm sao bây giờ? Làm sao người ta bỏ con được, bỏ nhà được, bỏ con được, làm sao mà giúp người ta bây giờ? Gì đâu Phật. Phải tới trễ. Yes, anyone? What to do? Yes, sir. Nghĩ con nợ con thành bỏ không được. Hiểu không? Hiểu hả? Còn hiểu không? Usually in a normal temple, when someone from the central, who is this heavy central accent speaks, no one says, "What? What did he say? What did he say?" Now you become some kind of wisdom that must be open in you that the Vietnamese now can understand the central Vietnam accent. No need for translation anymore. So the man here says, the man from central Vietnam says, it's because she still owes her children. Cái ông này cũng trả lời, ông người miền Trung, người Huế này trả lời đó, là tại vì cái người này vẫn còn nợ con mình. Huh? What do you think? Cái vị nghĩ sao? Get closer, get closer. Oh yeah. One more. Why do you hide behind him? You don't want any picture? Okay. Okay, get closer then. Just you and me. Just two noses. Oh yeah. See, you're missing out on two noses. Okay, thank you very much. Okay, that is correct. That's the straight answer to the problem. Cái đó là cái giải thích của cái vấn đề này đó. Là nếu như mà quý vị phải nhớ rằng thường thường con cái nó tới đây là nó đòi nợ mình. Usually your children are your creditors. Con cái là chủ nợ của mình. You are creditors, meaning your mom owes you. Có nghĩa thầy mới dạng cho mấy cô nó cười toét miệng, nó là mẹ của các con nợ con. Okay? Sometimes the other way around. Nhiều khi là nó nợ mình, điều rất là hiếm. It's very rare that they owe it. Rất là hiếm, but it does happen.
thỉnh thoảng nó xảy ra như vậy, là nhiều khi nó tới nó trả nợ cho mình, mà đại đa số đó, đại đa phần đó, là mình nợ nó tới. And that's why we spend 18 years raising them. Vì vậy mình bỏ 18 năm mà nuôi dưỡng tụi nó. And then 4 years of college, of tuition. Xứ Mỹ là thêm 4 năm tiền học đại học nữa. Okay. To the point where you know, and then another year, 2 years of master's degree, so 2 năm để học thạc sĩ. Okay, and some even go for another 7 years for their PhD. And nhiều khi nó bỏ 7 năm nữa nó học bằng tiến sĩ. Okay, so they keep on collecting from us. Nó cứ đòi mình hoài. And then you know, in Asia, nhất là bên Á Châu mình đó, you know, when the children get married and have their children of their own, trong cái bên phía Á Châu mình đó, khi mà con cái mình nó lập gia đình rồi, nó có con riêng nó rồi, and guess what happens? The grandparents then have to raise the grandchildren. Thì ông nội bà nội, ông ngoại bà ngoại phải nuôi dưỡng cháu ngoại cháu nội. Okay, it shows you the level, the kind of debt, the level of debt you owe towards your children. Đó chứng minh quý vị thấy quý vị nợ con cái nó nặng nề như vậy. You know, in fact, right now in China and Vietnam and so on, the developing Asian countries, quý vị biết bây giờ những cái bên xứ như bên nước Trung Hoa hoặc nước Việt Nam chẳng hạn đó, là cái kinh tế họ đang phát triển đó. Thành ra bây giờ ông nội bà nội, ông ngoại bà ngoại toàn nuôi con cháu không. So now it's the grandparents who are raising the grandchildren, especially in China. There are plenty of documentaries about it. Okay? Any questions? So that's why. So if you can let go of the house, because you don't owe the house anything, but you owe your children. Thì nói cách khác là nếu mà bỏ nhà được là tại mình nợ nhà, mà mình nợ con cái mình. Okay? Any questions? I talked to someone this morning, buổi sáng tôi nói chuyện với cái người đó, nói là con muốn tới chùa lắm, nhưng điều cái khổ là chồng không cho tới. Some lady told me this morning, I love to go to the temple, I like to go to the temple, but my husband forbids me to go to the temple. Okay? She still owes him. Rõ ràng cái bà này vẫn nợ ông chồng như vậy. So he still controls her. Nên là vẫn kiểm soát bà như vậy. If she doesn't owe him, he can't tell her what to do. Right, Vicky? What happened to Vicky? She went home already. So it's very easy. So if you want to let go of your children, you have to pay them off. Ta nói cái khác là muốn mà bỏ đi con cái là trả nợ, is one way, là một cách. Okay? What's another way? Cái khác là sao? That's right. The other way is, let someone else adopt them. Cho con cái mình. What's another way? That's how you become an arhat. Yes. You have to let go of your children before you're going to become an arhat. Có con phải bỏ con mới thành A-la-hán được. Dễ sợ. You know, amazing. You have to let go of your children before you can become an arhat. It's not for bicycle people. Không phải người bicycle cố được đâu. Con mình cần cưng thương chừng nào đó, mình phải bỏ chừng đấy mới thành A-la-hán được. Who says it's easy? It's not easy. Đâu phải dễ đâu. That's why this day and age is very difficult to attain the fruition. Bởi vì cái thời đại mạt Pháp này đó rất khó mà đắc quả. It's very, very difficult. Khó, dễ sợ. You have all these heavy attachments. Tại mình còn nhiều cái chấp trước nó rất là nặng nề. Bỏ nước. How can a mother possibly let go of her own child? Làm sao một người mẹ mà bỏ con gái mình được? How is it possible? Làm sao bỏ được?
Why do I talk about daughters? Sao mình nói về mẹ mà bỏ con gái, sẽ kỳ dữ. Huh? Well, how? Làm sao? And that's why it's so difficult because of the mutual debts we have. Tại vì nó chằng chịt cái nợ, nó chằng chịt với nhau. Mình nợ nó nợ mình rồi này nhỏ, rồi cha nó nợ mình, rồi mình nợ cha nó, rồi nó nợ cha nó chằng chịt. So the relationship, interrelationship is so complex. It's very difficult to let go. Okay? So what to do? Làm sao bây giờ? How do you let go? You see, I owe them. That's why they come up here and compete with my lecture. Rõ ràng thầy nợ hai cô này lên đây để mà cạnh tranh với thầy. You see, they look cuter than I do. Rõ ràng nhìn nó dễ thương hơn là thầy, nhìn nó mát mắt hơn, đúng không? They look so nice too. They sit so nice, ngồi đẹp. Right? The Buddha says, by the way, you need to learn to speak the transcendental Dharma. Cái Đức Phật dạy rất là hay. Ngài nói rằng quý vị là phải tập nói cái pháp xuất thế. And you also need to remain silent with the transcendental Dharma. Đức Phật cũng dạy là quý vị ngồi yên á, mà trong im lặng đó, với cái pháp là xuất thế đó, là cũng phải biết ngồi yên luôn nè. You still need to learn how to be silent with transcendental Dharma. So now I'm speaking transcendental Dharma. They are sitting and speaking the silent transcendental Dharma. Quý vị thấy ngày hôm nay pháp quý vị là có phước dễ sợ không? Vừa nghe được cái pháp nói, cái pháp xuất thế, và được nghe là cái pháp xuất thế im lặng nữa. That's Buddhism for you. There's always an explanation for everything. So you're not impressed that you don't realize you can't let go because you owe your children. Thầy hỏi người lại thôi. Thầy hiểu rõ chưa là mình bỏ nó không được, tại mình còn nợ nó. Cái tâm mình bỏ nó không được. Deep down we cannot let go. Okay? And the rhetorical question I asked earlier, how can a mother possibly let go of her child? Why not? If you don't owe your child, you can let go just like that. Sự thật là nếu mình không nợ nó, mình bỏ được. Look how many mothers abandon their children already. Nghĩ biết bao nhiêu người mẹ đã từng bỏ con mình rồi. See? All right? So one way to let go of your children is to pay them off. Một cách mà bỏ đứa con cái mình trả nợ cho nó thôi. It's that simple. That's the preferred Buddhist way. Cái đó là cái cách mà bên Phật giáo mình nghĩ là hay hơn là mình biết mình nợ nó thì mình trả nợ. In Buddhism, we know we owe someone, we don't run away, we pay them off. We find a way to pay them off. And I go a step further. I pay them off, and then I give them more, so that now in the future, they have to look for me to pay me back. Thành chủ trương thầy là mình trả nợ cho ông chủ nợ của mình. Xong rồi thầy còn làm hơn thêm một cái bước nữa, thầy trả quá lố nữa để nó nợ mình chứ mình không nợ nó nữa. Yes. What's the best way to pay them off? Well, I haven't got to that level yet. Cái người hỏi thầy làm cái cách nào hay nhất để mà trả nợ cho nó. Would you like some tea? No. Oh, that's what we do. When we speak Dharma, we have tea. We share tea with each other. Okay, you sure? How about you, young lady? No?
So what's the best way to pay them off? Cách nào mà trả nó tốt nhất? Không những là mình báo hiếu cha mẹ mà mình phải báo hiếu con cái. It's so sad when I hear that. Có người nói là bạch thầy là không phải mình báo hiếu cho cha mẹ mình mà còn báo hiếu con cái nữa. Thầy nghe thầy con người rụng rời tay chân luôn. Sao cái thế gian này nó mau hư như vậy. Someone said you must be filial to your parents, but you also must be filial to your children. I hear it and I feel so sad. This Dharma ending age is becoming so upside down. Yes, sir. What? You meditate? By paying them off by meditating? Mình thiền. At your age, yeah, it's okay. Tuổi nó đòi, nó nghĩ nó muốn trả nợ với con nó thì nó thiền cái đã. Thầy nói con còn trẻ lắm, không sao hết, từ từ con sẽ hiểu. When you get a little bit older, you find better ways, boy. Yes, next. Arrange for them to go to the Pure Land. You what? Arrange for them to go to the Pure Land. You raise what? Arrange for them. Oh, you Reiki for him to go to the Pure Land. Right? And they're well and truly paid off. So text proposed that we use Reiki to send him to the Pure Land. Okay, that's one way. That's one way. The thing is, when they get there, they like it. The love is so much that, yeah, they end up owing you. That's correct. Sự thật là có người đề nghị là mình gửi nó đi Tây phương cực lạc. Thì thầy nói đúng, tại qua Tây phương cực lạc là quá tốt, quá sướng này, nó qua cái nó biết là nó đắc lợi thì nó phải biết nó nợ mình. Okay, what's another way? Yes, sir. Let them take the house in Arcadia. That's why my intention is to leave everything to all my children, so that, unlike my master, he keeps everything to lump together. I'm going to give it out too. That's one way. Okay, then take whatever they want. But what if the thing is you're going to pay them off? They may not be enough. Then not a good solution. You're too tough. The idea is to pay them off when we still have a chance. That's not waiting for the next lifetime. Okay? Because the interest compounds. Mình nói cho nó muốn gì cho nó nấy, thầy nói lỡ cho nó mình không đủ mà mình gỡ trả nợ nó thì sao? Không nó thì kiếp sau, thầy nói kiếp sau đâu có được. Kiếp sau á là mình phải trả nợ tiếp mà còn trả thêm tiền lời nữa. Yes sir. My mic fell down. I see. Okay. Máy thầy nó phải cần chỉnh lại. Yes. It's not about what. It's about the mindset behind it. Cái quan trọng là không phải là cái phương pháp này mà cái tâm mình. I concentrate more on the mind that wants to pay off your debts. Thầy chủ trương thầy là mình thấy nợ mình trả nợ người ta. Cái đó quan trọng nhất. Sao không cần biết. I don't care how it's done. However I do it, I just want to pay them off. Thầy muốn nếu mà thấy được cái nợ người ta, mình có cơ hội này mình trả nợ cho người ta thôi. Mình không cần biết trả sao hết. I just don't care how it's done. Okay. My preference is not necessarily the Pure Land or the house or whatever. My preference is to give them what they want, what they need. Okay. Chủ trương thầy là trả sao cũng được hết. Đều cái thầy muốn là chủ trương thầy muốn là trả nó với cái mà nó muốn, cho nó là cái nó muốn. Okay. That's all. You can give him money, you can give him a house, trả tiền, trả xe, trả cổ. You can give him love, về tình thương này nó. Okay.
And the key thing is that once your debt is paid up, then you can let go very easily. Một khi mà quý vị trả nợ xong rồi đó, quý vị bỏ nó một cách rất là dễ dàng. Very, very easy. Yes. Khổ nhân có câu là con những cái nợ, vợ chồng là cái oan gia, cửa nhà là oan nghiệt. So you can pay off your children, you can pay off your spouse, you can pay off your mortgage. But after the mortgage is paid off, it's harder to let it go. After mortgage paid off, then it's hard to... It's harder to let the house go. Oh, I see. So you still owe a lot of money in the house. Oh, you poor thing. No, it's about getting the big picture, keeping the big picture in mind. Cái quan trọng là không phải là there's a lot of ways to look at it. Yeah, and people share ancient wisdom and so on. And my idea is that you should have you keep the big picture in mind. Chủ trương thầy phải nhìn tới cái đại sự. Okay, what do I need to do to attain liberation? Thầy chủ trương thầy đó là mình tìm cách nào để đắc giải thoát. Because we have been revolving this wheel reincarnation for so many lifetimes. Tại chúng ta đã từng luân hồi đã từ bao lâu rồi, đã quá lâu rồi. And we get so accustomed to it and we don't even think about trying to get out. Chúng ta quen đến cái độ chúng ta không nghĩ tới cái chuyện thoát không được. Isn't it scary? That's my proof to you that you've been doing this for so long. It's it get involved in this nonsense for so many uncountable lifetimes that you don't even think about trying to get out. You get so used to it. Quý vị thấy không? Thầy chứng minh cho quý vị thấy có cái người phàm phu đó đã luân hồi quá lâu rồi, đời kiếp rồi, quá lâu rồi, thành không có nghĩ tới chuyện mà thoát luân hồi luôn, tại quen rồi. You get so used to it. Okay? This life you have new children, new wives, new husband. Kiếp này mình có con cái mới, có chồng mới, vợ mới. And then we make a vow, I will be husband and wife to you for until the end of time. Mình phát nguyện với nhau là mình sẽ yêu thương nhau tới tận thời gian luôn. Okay? And you forget that you also made the same vow to another woman already. Và ông text ông quên là ông đã từng hứa một người đàn bà khác kiếp trước rồi, cũng như vậy rồi. Okay? So you have all these debts, nó có biết bao nhiêu cái nợ này. Nó chồng chất như vậy. And you cannot, and you are so indebted, okay, that you can't even think straight. Cái vì nợ nó đầy, nó tối tăm mặt mày, cái vì không nghĩ cách mà giải thoát này, chỉ lo mà trả nợ thôi là hết sức rồi. So for you to pay off your debt, it's just so much. You know, if you feel that for, you know, like, yeah, it's true that some people, clearly they owe their parents and so on, because now they want to support their parents. Con nhiều ra nợ vẫn nợ cha mẹ, ta bây giờ muốn phục vụ cha mẹ. Clearly, they still owe you. Okay, but thì những đứa con rõ ràng nó vẫn nợ cha mẹ như thế. The point here is that the reason there is something called a triple jewel is for you to show the light for you and show the way for you to put an end to all this madness. Cái lý do quý vị có cái tam bảo trên cái thế gian này để nhắc nhở quý vị rằng cái đại sự là cái giải thoát, chứ không phải cái đồ mà nhỏ nhen quý vị thấy quan trọng ngay bây giờ. Whatever you think is so important to you right now is nonsense. I don't know any better way to be more insulting. Thầy không biết cách nào mà mắng nhất quý vị một cách mà trắng trợn hơn nữa. Là những cái gì quý vị nghĩ là quan trọng nhất trong cuộc đời bây giờ quý vị đó, thiệt sự là nó chuyện rùi bu. The only way for all of us to get out, cách duy nhất
mà tất cả chúng ta có thể đắc giải thoát is through the triple rule, bằng cách qua cái cửa gọi là tam bảo mới giải thoát được. There's no other way. Không có cách nào khác hết đó. I'm sorry, there's no other way I know of. Không có cách nào khác hết mà thầy biết được á. Why is that? Tại sao như vậy? Because until the Buddha came to this world, tại vì tới khi mà Đức Phật xuất thế đó, okay, không có cái pháp nào mà khiến cái loài người này tìm cách mà bỏ được tất cả những cái chấp trước của mình. Until the Buddha came along, mankind never figured out a way to let go of the attachments. It's not possible. They couldn't do it. Họ làm không được. Okay? So, that's what I mean by the big picture. Thành đối với thầy cái đó là cái đại sự vì vậy đó. Là now you have the chance to encounter the triple jewel. Bây giờ quý vị có cái cơ hội để mà gặp được tam bảo. Then it's my job to remind you that you need to plant the seeds for liberation. Nên thầy phải cái nhiệm vụ của thầy, bổn phận của thầy là phải nhắc quý vị phải trồng cái chủng tử để mà đắc giải thoát. The sooner the better. Càng sớm càng tốt. Why is that? The sooner you get liberated, the quicker you put an end to all this nonsense. Quý vị mà đắc giải thoát sớm chừng nào đó thì quý vị sẽ liễu được cái khổ. But for some of you, it's just not possible. Có nhiều người quý vị nói cho vui vậy thôi chứ quý vị không tin. You still want to make a lot of money, muốn làm tiền như thường. You still want to find love, muốn tìm được tình yêu nè. You want to have more children, muốn được thêm con cái nữa nè. Okay? You want to find a wife for your son, muốn kiếm vợ cho con trai mình nè. Right? You need to. You say you need to buy a bigger house. Muốn mua cái nhà tốt hơn tí nữa nè. Okay, you won't listen. Quý vị không nghe lời. And that's why you cannot see the big picture. Thành quý vị không thấy được cái đại sự. Cái đại sự, the most important thing is to get out of this nonsense because you are unable to do so without guidance. Sự thật cái miệng bắt giải thoát quý vị phải được cái sự hướng dẫn. And you, in order to take advantage of the guidance, you need to listen. Một cái muốn đắc giải thoát là phải biết nghe lời. But it turns out that most of you come to the temple and want me to listen to you. Đại đa số những người tới chùa thầy là không nghe lời thầy mà muốn thầy nghe lời họ. Con nói thầy nghe, thầy sai rồi. They tell me, Master, Venerable Master, I respect you so much, but you're so wrong. Right? And that's why you enjoy. That's why you enjoy going to the temple. Vì vậy quý vị thích tới chùa như vậy, tại thích muốn nói cho ông thầy nghe lời. Many like Gojin comes here to convince me that I'm wrong. Như Quảng Ngân tới đây là muốn thuyết phục cho thầy biết là thầy sai lầm, dễ sợ lắm. Okay, so the job of the monks and nuns, the left home people, thành cái công việc của những người thầy cô đó là phải giúp quý vị hiểu được cái đại sự này và giúp quý vị trồng chủng tử để đắc cái giải thoát. So it's our job to help you keep this big picture in mind and then help you plant the seeds to get out of this mess. Rồi quý vị trồng cái chủng tử này để mà thoát được cái này. Okay? So far, so good? Yes, sir. I have a friend of mine who is exactly in the position you're talking about. She has a son, and he uses her blatantly. Everything he wants doesn't work. He has a college education, professional, doesn't work, and just uses mom to no end, whatever it is.
So there's someone here says he has an acquaintance who has money, and the son is a college grad, and he doesn't work, and he's bleeding his mom dry. He's taking advantage of her, so he doesn't know what to do. He doesn't know. Did he ask you for help? Then shut up. Thầy trả lời, thầy nói là có một người bạn là có con trai nó lợi dụng cái cô này, người này có tiền, thành ra con trai nó mặc dù nó ra bằng cấp rồi nó không chịu đi làm, nó ở nhà nó đi xài tiền mẹ nó thôi. Thầy hỏi cái người bạn người mẹ đó có hỏi ông ý kiến không? Ông nói không, thầy đừng thầy đâu có gì đâu mà, cái đâu có vấn đề đâu. Người ta không hỏi mình đừng có nói. If they don't ask, you don't say. So shut up. There's no problem. Không có vấn đề gì hết. Why is there a problem? Tại sao có vấn đề? You think there's a problem? Quý vị nghĩ có vấn đề gì không? You hear a problem? Xiao Jing, you hear a problem there? Your son taking advantage of his mom? That's the son's right. What are you talking about? Quý vị phải công bằng chứ. Người thằng con trai mà mẹ nó thương nó thì nó có quyền lợi dụng mẹ nó chứ. Rất gọi là tình thương của mẹ cho con. Cái đó là sự công bằng của xã hội. It's the righteousness of society. If mom loves the son's supposed to take advantage of it. What's wrong with that? Có gì sai lầm đâu. Agree, disagree, đồng ý không đồng ý? No? It depends on the situation. Depends on the situation. No, let's suppose if the son is beating up the mom, then I have to go to the police. No. He's not beating her up. He's just using up her money and her cars and her maid and the house and and so on. There's nothing violent about it. No. What upsets John here is because the son is so irresponsible and he's not being filial. He's only abusing his mom's kindness. And she's getting older, and but so what? There's nothing wrong with that, my friend. You looking at the picture the wrong way. Thầy đề nghị câu này nói là cái người mẹ này càng lớn tuổi mà đứa con trai nó càng ngày nó càng thiếu tinh thần trách nhiệm. Thế nó có gì sai lầm đâu. Agree, có đồng ý hay không đồng ý? Agree, disagree. I caution you. This is a very common mistake you people make. Đây là cái sự sai lầm mà quý vị thường làm. First of all, you open your mouth when no one asks you. Thứ nhất là mở cái miệng, trỏ miệng nói mà người ta không hỏi, mình cứ trỏ miệng mà nói. Okay? None of your business. Không phải người ta không hỏi, mình không có quyền nói. They don't ask, we don't say. That sounds familiar. Người ta không hỏi thì mình không có quyền nói. Take notes. This is important. Agree? You have no right to open your mouth unless people ask you. Mình không có quyền mở miệng nói trừ khi người ta hỏi mình thôi. Cái đó rất là quan trọng. Nhớ không Quảng Ngân? Người ta không hỏi mình không có quyền nói. They don't ask, we cannot tell. Number two, cái sai lầm thứ nhì. Why are you siding with the mom? Tại sao quý vị binh vực bà mẹ? And why are you not siding with the son? I would side with the son. Thầy tới thì tiếp đón cái người con trai đó. Tại vì the son is more amenable, open-minded about Mahayana than the mom. The mom is probably Catholic. Lỡ người mẹ, mình phải uyển chuyển cái vị hiểu. Lỡ người mẹ người ta không tin Phật Pháp, mà thằng con đó mình dạy Phật Pháp được, thì không phải có lợi cho mình hơn không? It's more advantageous to us that we get on the good side of the son because the mom is hopeless. You have to be flexible. That's Mahayana. No? I don't understand. You don't understand? Of course you don't understand. That's why I need help. That's why you keep on asking the wrong questions. Opening your mouth when no one asks you. I did. You're right. Absolutely right. My question is, why should I side on the son, the greedy son of a bitch son?
Why not? The guy has money. So what? Money is money. Money has no real ownership. Do you get the point? Các vị có hiểu không? If you say, you look at that and say, oh, he's a bad son and the mom is going to take advantage. I'm telling you from above, I say, you are being impartial. Nếu quý vị nói là người con trai sai mà người mẹ đúng, thì thầy đề nghị quý vị là quý vị thiên vị. Thằng đồng ý không con? Cha mày mới nuôi nó đúng rồi. I asked the son here, is it fair that your parents support you and pay for everything? Absolutely. Ask him. Đúng không? See? She agrees. She's so silent. Yes or no? You cannot say he's a bad man. He goes to the temple. Cái ông này đi tới chùa. I mean, and his parents don't come to the temple. Cha mẹ không tới chùa mà nữa. Clearly. Now I understand. I said, let the mother pay back all the debt. Ah, you got it. I've been toying with you. You're looking at the wrong side of the equation. It's not that the son is taking advantage of the mom. The mom is paying off her debts. What are you doing trying to stop that from happening? What kind of nonsense is that? Cái vị hiểu chưa? Thì thầy đùa với cái vị thôi đó. Cái vị nhìn nó là thằng con nó là dùng cha mẹ. Mà quý vị cũng hiểu rằng thiệt ra người mẹ đang trả nợ cho thằng con. Để người ta trả nợ cho nó xong, người ta sao quý vị phải đám vậy? What are you doing stopping the natural settlement of the debts? That's why in Mahayana we don't favor either side. Bên Đại Thừa chúng ta đó, không có bên ai, không có thiên vị, không có bên ai hết đó. Okay? If the wife beats you, we don't even intervene. Vợ mà đánh chồng, không có binh vực chồng. Cảnh likes it. My female disciples love it. You understand, có hiểu không? You don't do anything, không làm được gì hết, không phải chuyện của mình. Do you understand? Cái vị Nga có hiểu không? You are so prejudiced. Cái vị có những cái thành kiến mà nó sai lầm. And that's why you keep revolving on the wheel and make so many enemies for yourself. Bởi vì cái vị cứ luân hồi hoài và mỗi lần luân hồi làm chuyện gì đó, trường trưởng là gì ha? Hiệp sĩ, hả? Chuyện rùi bu đúng rồi. Làm cái chuyện gì đó, cái xèo xô lì. They have these anh hùng đó làm chuyện người giúp đời chuyên môn giúp đời, mấy chuyện đi phá đám người ta đó vô duyên đáng xét, quá siêu. Quý vị có hiểu không? Trong mấy cái chuyện kiếm hiệp đó, người hiệp sĩ đi cứu nhân độ thế đó, tâm bậy để ta trả nợ cho nhau, đi cứu làm cái gì? Do you understand that in the novels, in the world literature, they laud all these people who protect the weak and so on. And Mahayana, we laugh and say, what are you doing? What kind of nonsense is this? They're just settling their own mutual debts. Cái chuyện nó xảy ra trong thế gian này tại và trả nợ cho nhau. Đừng có can thiệp tầm bậy. You get it? Oh boy, am I losing a lot of people? Ngày hôm nay quý vị rõ cái mặt ai cũng bí xì đó ông thầy, xong rồi té ra Đại Thừa quý vị không ác nhân ác đức dễ sợ. So what do we do? Vậy chúng tôi làm cái gì? As I said, look at the big picture. Phải nhìn tới cái đại sự. It's not about the small debt settlement. It's about helping them get out of this nonsense, put an end to this vicious cycle of reincarnation. Cái quan trọng không phải là chú trọng tới cái nợ nhỏ
chuyện nhỏ mọn như vậy, mà chú trọng một cách giúp người ta thoát cái vòng luân hồi này. Cái đó mới gọi là đại sự. Còn đau một tí nữa, if you hurt a little bit, big deal. Đau một tí, bệnh một tí, who cares? I have seen the priests and monks marching for human rights. Oh boy. Someone says, I saw monks. Been to Myanmar? Priests, seen monks, priests who march for human rights. Có nói là con người than phiền, thấy biết bao nhiêu người sư với người mục sư mà đi biểu tình cho cái nhân loại, cái gì? Không bảo vệ nhân quyền. Bảo vệ nhân quyền. Yeah, protect human rights. Yes, sir. Any problems with that? What a waste of time. I don't get it. But there could be some extreme circumstances where you might want to get involved. In general, it's ridiculous. Again, it depends on the case, but in general, it's nonsense. Thường tùy cái trường hợp mình phải nhìn nói, nhưng để nói về cái lý thuyết chung đó, thì cái đó là không cần thiết làm. Okay? If it helps them attain liberation, by all means. Nếu mình đi biểu tình về nhân quyền để giúp đỡ cho người chúng sanh thoát được cái vòng luân hồi này thì nên làm. Mà nếu đi biểu tình nhân quyền này nọ đó, bảo vệ cho nhân quyền đó mà không giúp được gì nó đắc giải thoát á, khiến nó càng kẹt thêm nữa đó thì không nên làm. That's my attitude. If it's useful to help them get out, yes. If it's not useful, find a better use for your time. Cô Quang Ngân. Cô Yin says it's wrong of the left form people to do that. Cô Quang Ngân, đây là cô Quang Ngân đệ tử Ngài Tiến Hóa đó nghe. Let me remind you, this is Cô Yin from Master Shen Huai disciples. She says that that's wrong of the monks to do that. Quote, end quotes. Thầy trả lời hồi nãy đó, nếu như mà làm như vậy có lợi ích cho chúng sanh, giúp họ đắc giải thoát thì nên làm. Mà làm mà không có lợi gì hết á, mà chả hàng như mình làm như vậy để mình giận người ta, thấy người ta sai là mình giận. Maybe you do it because you're angry at the injustice you see. Then it's not a good reason for it. Nếu thấy người ta thấy sự bất công bằng trong xã hội, mình làm như vậy thì nó không có lợi. Okay? Đó là tại mình làm cái tư lợi cho mình chứ không phải làm cho tha lợi. You agree you do that because you feel there's a social injustice, then you do it for yourself, really first, not for others. Nếu mình làm vì thấy cái sự bất công bằng xã hội đó, thì cái đó mình làm tư lợi trước thay vì tha lợi. Phải cẩn thận những cái chuyện đó. That's a subtlety there that people don't pay attention to. Okay? And I assure you, thầy nói cái vị nghe, nếu như mình muốn thoát cái nợ con, mình trồng chủng tử cho nó giải thoát, đắc giải thoát, thì cái đó là sau nó nợ mình chắc chắn. So let me give you a small tip. If you want to pay your sons off, hàng muốn trả nợ thằng con cho nó hết nợ đó, trả nợ đứa con gái hết nợ đó, mình trồng cái chủng tử để nó đắc giải thoát là chắc chắn nó sẽ nợ mình. If you plant that seeds of liberation for them, they owe you, for sure. Okay? That's all. And once you understand that, you can let go. Một khi quý vị hiểu được rồi, quý vị xả một cách dễ dàng. Okay? It's something they cannot do for themselves. Nó làm không được. Mình làm giúp nó, chắc chắn sau này nó nợ mình. Đó mình xả một cách dễ dàng. That's how you can let go very, very easily. Yes, sir. Okay? Cô Quang Ngân, đệ tử Ngài Tiến Hóa.
Cái quan trọng đó là quan trọng đó là mình hiểu cái tầm quan, cái đại sự là phải đắc giải thoát. First of all, let me remind you, the big picture is to get out of real reincarnation. That's not ordinary people's thinking, because people are confused. Ordinary people simply are confused. Cái người phàm phu đó, người ta không hiểu được là người ta phải cần đắc giải thoát, thoát cái vòng luân hồi này. Người phàm phu mới gọi là phàm phu. That's why they call ordinary people. Ordinarily confused thinking. Phàm phu có nghĩa là cái óc nó vẫn còn mê muội, thành mới gọi là phàm phu. So far so good. Thành không biết cái giải thoát mới là cái quan trọng nhất trong cuộc đời này. They don't realize the most important thing in this world, this life, is to get out of this nonsense. Cái đại sự là mình thoát cái vòng, cái luẩn quẩn này. Đó là không có gì quan trọng hơn đó hết. Okay? It beats money, it beats fame, it beats love, it beats prison, it beats alcohol, marijuana, you name it. Agree? Quý vị đồng ý không? Nó quan trọng hơn bất cứ gì, tiền, bạc, của cải, tình thương, tình yêu. So far so good? It beats love for your parents. Yêu cho cha mẹ mình, yêu thương cha mẹ mình. It's no big deal. If you, okay? That's wisdom. Cái đó là cái trí huệ. Then you find a way to get out yourself. The sooner the better. Rồi chính cá nhân của quý vị đó phải tìm cách mà giải thoát càng sớm càng tốt. That's what I would do. Cá nhân bản thân thầy sẽ làm như vậy. Okay? And that's how you can best help your loved one. Đó là cách mà quý vị tốt nhất mà quý vị có thể giúp cho những người thân yêu của mình. Why is that? Tại sao như vậy? Because until you get out, you are confused like hell. You can't help them. Tại vì trước khi quý vị đắc giải thoát đó, quý vị rất là mê muội, không thể nào có thể thiệt sự giúp những người thân yêu của mình. I'm sorry, you are so confused. You know, every weekend, quý vị biết không, khổ lắm, cứ mỗi tuần thầy ra ngồi để nói pháp. I sit up here and speak Dharma to you. I say, oh my God, what I'm going to say to these ordinary people. Thầy cứ nắng óc hoài, tại sao thì không biết ngày hôm nay sẽ cần nói gì cho những cái người mê muội này. Because after 12 years, they still haven't got it. Tại sau 12 năm họ vẫn chưa hiểu như thường. They don't get it. You yourself, if you really understand, you really have a blessing, you have to try to get out as quickly as possible. Đừng nói gì người xa lạ hết đó. Mình, cá nhân mình, nếu thực sự mình có trí huệ, mình tìm cách phải giải thoát ngay lập tức, càng sớm càng tốt. Lúc đó mình mới có thể thiệt sự giúp đỡ những người thân yêu của mình. After then, that's why you are really able to help your loved ones. Number two, cái lý do thứ nhì. Okay, as I started by saying at the beginning of the lecture, như thầy bắt đầu nói đó, when you attain liberation, khi quý vị đắc giải thoát rồi đó, you have no more affliction, quý vị không còn cái phiền não nữa, because you have no more attachment, tại vì quý vị không còn cái sự chấp trước nữa. Okay? That's why you are happy, you have no more suffering, quý vị không còn cái sự khổ sở nữa. So far so good?
then another thing, wonderful thing happens. Có một chuyện khác nữa, nó rất là tuyệt vời. You attain this wonderful thing called bliss. Và có chuyện khác là quý vị sẽ khám phá ra có cái gọi là cái an lạc, nó rất là tuyệt vời. I assure you that you never feel as happy, as good before. Tại lúc đó, quý vị cảm thấy một cái sự an lạc, một sung sướng mà quý vị chưa bao giờ có. Mà chỉ sau khi đắc giải thoát mới có được thôi. So only after you attain liberation, you attain this. So far so good? Nghe có hiểu không? It is so wonderful. And that is why the Buddha says, okay, there is no attaining. Nó tuyệt vời đến độ, nó tuyệt vời quá đó, thì mấy cái ông thiên thanh văn á, mới chấp vào cái đó. The sound hearers become attached to it. The Buddha says, wait a minute, ladies and gentlemen, it's wonderful, yes, but you shouldn't be attached to it. Thành Đức Phật mới nói là, kính thưa các quý vị, thưa thầy cô, thưa các quý vị thiện trí thức, quý vị đắc cái giải thoát này nó rất là tuyệt vời, nhưng để quý vị không thể nào chấp vào nó được. Thiệt sự nó không có gì đâu. It's nothing yet. It's nothing. Okay? The sound hearers, cái người thanh văn, when they get there, they have this understanding. Người thanh văn tới đó có một cái sự hiểu biết mà that you don't have, mà quý vị không có được. They see everything, they understand that everything is empty. Họ hiểu được rằng tất cả mọi sự đều là không. They understand that the sun is empty. Cái thằng con trai mình ngồi bên cạnh mình đấy là không. The person who sits next to you is empty. Okay? The daughter you love so much, cái đứa con gái mình thương yêu dễ sợ lắm, cuộc đời của mình đó. Lúc đó con gái nó coi mình coi là cuộc đời của mình đó. Nó là không. She's empty. And that's called understanding. Cái đó mới gọi là hiểu, cái đó gọi là cái trí huệ. The sound hearers have this understanding. Thì cái người thanh văn nó có cái sự hiểu biết này mà người phàm phu không có được. The ordinary people cannot. They don't have it. That's why they can let go. They can put everything down. Lúc giờ cái hiểu biết này họ mới có thể xả bỏ được tất cả cái mọi sự trên cái thế gian này. They can let go of everything. It's a wonderful, wonderful state called transcendental wisdom. Đó là một cái cảnh giới rất là đặc biệt, rất tuyệt vời, mới gọi là cái cảnh giới của cái người giải thoát. So far, so good? Any questions? So that's why the Buddha has cautioned these sound hearers. Rằng trong cái tâm kinh này đó, Đức Phật mới nhắc lại cho những cái người thanh văn này là không có cái gì hiểu biết, mà không có cái trí huệ, mà cũng không có cái gì mà đắc quả hết. Không có trí huệ mà cũng không có đắc quả, không có trí huệ xuất thế, mà cũng không có cái quả vị xuất thế. So the Buddha over here very bluntly says there is no transcendental understanding, there is no transcendental attainment. Thành Đức Phật mới giảng không có quả vị xuất thế, cũng không có cái trí huệ xuất thế luôn nữa. Why? Tại sao như vậy? Is there a contradiction? Có phải là cái mâu thuẫn trong này không? No, there isn't. It means là có nghĩa là quý vị không nên chấp vào cái hiểu biết này, quý vị không nên chấp vào cái sự thành tựu này. It only means that you should not be attached to
to this so-called wisdom that you just open. You should not be attached to your state of happiness that you're experiencing. You should not be attached to it. Chỉ nói là không nên chấp vào cái đó thôi. Ý nghĩa chừng nữa thôi. Any questions? No price at all. Questions? Ai thắc mắc gì không? You see, another way, if you say that, you know, I'm so attached to my children, I can let go of them. You know, I look at my children, I worry about them. Có người nói thầy, con thầy bỏ con cái con được. Tại con thấy con thầy đâu bỏ được. And I look at them, I worry about them. Nhìn nó mà lo cho nó. And I say that your son has samadhi power, has blessing. Thầy mới trả lời, con của con á, nó có định lực này, nó có phước xuất thế này. Okay? Thì con còn lo cái gì nữa? So then what are you worried about? He'll be fine with or without you. Mình có đây nó cũng vậy, mình không có nó cũng vậy. Nó tại cái phước nó có rồi, nó có cái sức nó rồi, thì tự nhiên nó sẽ vươn. Cái cây như cái cây nó vươn lên, cái gì đâu mà lo. It's just like a tree. It has the seeds. It's sprouting, so it's going to keep on growing, with or without you. Not there to worry about. Let him be. Để cho nó yên thân. That's how you let go. Thì mình xả nó được. There's no need to worry. Không cần phải lo. Okay? You worry because you're selfish. Quý lo tại cái việc còn ích kỷ. Questions? The thought is always, oh, I created him, therefore I have to take care of him because I created him. Well, nói con mình sinh nó ra mình phải lo cho nó. That's a normal way of thinking, okay? Or another way of thinking is that I made a mistake. How am I going to get out of this? Một cách khác là mình đã lỡ lầm rồi, thành mình cách là mình bỏ chạy bây giờ. Okay? You are still too attached. You don't understand the utmost importance of helping them attain liberation. Okay, and to me, if you still owe them, then I would still get liberated first, and then come back and pay him back. There's a better way to pay him off. Với cá nhân thầy là ví dụ như mình lo cho nó xong rồi, mình lo trồng cái chủng tử giải thoát cho nó rồi đó, xong mình vẫn chưa bỏ nó được. Thầy vẫn nghĩ là nếu mình thực sự mình muốn trả nợ cho nó đó, thay vì mình bám chấp vào nó đó, mình lo đắc giải thoát trước cái đã. Xong khi mình giải thoát rồi mình trở về, mình trả nợ cho nó, thứ đó nó có lợi cho nó hơn. Thế thiệt bây giờ cái chuyện mình làm đó, nó không có lợi nhiều như cái vị tưởng đâu. Because right now whatever you do is not as beneficial as you think it is. Because you don't have any real wisdom yet. Tại cái vị chưa đủ trí huệ. Okay? Any question? Ai thắc mắc gì không? Does it help? Okay? So even when you get to the sound hearers level, tới cái trình độ của A-la-hán với Bích Chi Phật á, cái Đức Phật phải còn nhắc là không có gì, không có trí huệ, mà cũng không có cái quả vị luôn nữa. So basically the Buddha is saying, to put it bluntly, in today's term, the Buddha simply has to remind these arhats and practical Buddhas that there is no transcendental wisdom, don't be attached to it, and there is no
transcendental fruition, cũng có cái quả vị gì cả, tại vì cái vị không có quyền chấp trước vào nó. So far so good. Slide 372. No attaining, không có quả vị. These people, these sound hearers, should remember that what they see as the fruition, phải hiểu rằng cái quả vị mà họ đắc được đó, okay, is nothing yet. Phải hiểu rằng cái quả vị mà cái quả vị của A La Hán với Bích Chi Phật là quả vị rất là nhỏ, nó chưa có thể gọi là cứu cánh. It's not ultimate, so they need to continue. Họ phải cần tiếp tục tu hành. So far so good. (373) Furthermore, as they go along, rồi khi họ tiếp tục đi như vậy đó, okay, then even the bodhisattvas, this is something it's quite controversial, that a lot of these Vietnamese and Taiwanese argue back and forth about, and they can't come to a mutual understanding. Là cái chuyện thứ nhì là cái tấm 333 này kể cái vị nghe là bên cái Nguyên Thủy cũng như bên người Việt Nam, bên người Đài Loan, họ trong người sách vở họ đọc những cái này, họ có những cái sự bất đồng ý kiến dễ sợ lắm. Because the bodhisattvas also have their own attachment. Tại cái người Bồ Tát đó cũng có những cái chấp trước của những người Bồ Tát. For example, ví dụ, for example, I remember these bodhisattvas, có những một cái số Bồ Tát đó, they're low level bodhisattvas, những Bồ Tát này cái trình độ còn thấp, and they realize that in this Dharma ending age, to attain the state of enlightenment is quite a feat. Thì họ hiểu rằng trong cái thời mạt pháp này đó, mà đắc cái giác ngộ là một cái chuyện kinh thiên động địa. And therefore, they naturally become attached to their attachment. Thành tự động họ nghĩ là họ rất là đặc biệt. They think they're so special. Not so bad about it. Có ta hại gì đó? Ta hại gì? What's so bad about it? They're enlightened already. Giác ngộ rồi, có gì tai hại đâu. They sit on the laurels, they don't know all of it. Ông nghe là họ nghĩ là họ ý vào cái sự thành tựu hiểu biết của họ. What's so bad about it? Cái gì đâu? So what? I have my wealth, I have my money, I have my success. I enjoy it. So what's so bad about it? Giống như cái việc có tiền, có danh, có lợi, có danh, có vọng, có tiền, tài thì hưởng thụ có gì tai hại đâu. What's so bad about it? I'm reminding you, I'm telling you that even bodhisattvas are also not just sound hearers, they're also attached to their wisdom, also attached to their attainment. Mà riêng cái người A-la-hán, Bích Chi Phật, mà những cái người Bồ Tát đó, họ cũng chấp trước về cái trí huệ của họ và cái sự thành tựu của họ luôn. Very easy to attach to it. Rất là dễ. That's why the Buddha says, even you bodhisattva, there's no understanding, there's no wisdom.
and there's no fruition, and no attainment. Đức Phật phải dạy Ngài Bồ Tát, Ngài nhắc rằng các con phải hiểu rằng cái trí huệ này là không có gì thật đâu. Không nên chấp trước vào cái trí huệ này, xuất thế này, và những cái quả vị một Bồ Tát này cũng không được chấp trước nữa. Dễ sợ không? What? Có nghĩa là sao? What does it mean? What does it mean? Nghĩa là gì? What does it tell you? Quý vị thấy sao? What do you think? Absolutely. It's so hard that once you got it, you say, oh my God, I got something so special, and you become attached to it. Tại quý vị biết không, nó khó quá đi. Là một khi mình đắc được một cái mình sướng quá đi, mình chấp vào cái sướng đó. Dễ sợ không? Isn't it scary? Rất là dễ sợ. Think about it. You work so hard, you got it, and then you get stuck. Quý vị thấy dễ sợ. Mình muốn giải thoát, mình tu hành trì vi tróc vải, mình tới được một cái mình sướng quá, mình chụp nó, mình cứng ngắc, kẹt cứng luôn. Yes, sir. You know, there's still some attachment, some habit energies that's still there, that need to be worked out. Tại sao như vậy? Tại vì là có những cái tập khí mà mình phải giải quyết. Mình giải thoát được rồi, nhưng mà mình có những cái tập khí, mình phải giải quyết những cái tập khí đó mới thành Phật được. Even after you become a Bodhisattva, you still have all these habit energies that need to be undone before you become a Buddha. Thưa nghe hiểu không? You see? Hiểu ngay lập tức. Yes? Any questions? It's so easy to get stuck. Nó dễ mà bị kẹt, dễ sợ, thưa quý vị. Thành ra quý vị mới hiểu bởi sao cái tụi đệ tử Ngài Tiến Hóa đó, lúc mà Ngài bỏ đi, trời, nó chụp chân Ngài lại, nó không cho Ngài đi. Đệ tử Đức Phật á, khi mà Đức Phật đòi nhập Niết Bàn, cái tụi nó chụp chân Ngài lại, không cho đi. Now you understand why Master Sheo disciples, when he said, I'm leaving, the disciples, no, you can't. And they burn themselves, they hurt themselves. I will take on your pain for you. Nó lấy cái hương, nó đốt. Đệ tử Ngài Tiến Hóa lấy hương, nó đốt tay, nó đầy hết cái tay. Nó đốt hết, nó đầy qua tay, nó đốt cái này. Mình thấy mình sợ luôn. Ủa sao cái tay gì gớm dữ vậy? I look at the arms, it's full of all these incense burns. Why? The rationale is that you're in pain, I will inflict myself pain so that I can relieve your pain. Barbaric, you ask me. Cái đó là hơi quá lố đối với thầy. Đạo chết. It's too painful. Okay. Hoặc là đệ tử Đức Phật, khi mà Đức Phật mà đòi nhập Niết Bàn đó, tụi nó từ xa vàng dặm, đi bộ từ xa vàng dặm tới bạch Như Lai, đừng nhập Niết Bàn, tội nghiệp chúng con ai mà theo học ai bây giờ. It's frightened, nó khiếp luôn. Tại sao vậy? Nó biết không có người thầy là dễ bị kẹt, dễ sợ. Because they all realize that without a teacher, it's very easy to get stuck. And the signs that you are stuck is one. Nói cách khác, cái người đang bị kẹt là sao? Là cái người nghĩ rằng là mình không cần thầy nữa. I see this all the time. Nghĩ cái gì tôi cũng hiểu, tôi cũng biết rồi. They think they understand everything. Những người bị kẹt là những người đang nói mình mà đâu cần đâu, mà cái gì
mình tự làm là được rồi. That's a sign of someone who's stuck. Cái người đang bị kẹt, nó chuyên môn nói nhau như vậy, tự nói mình như vậy. I got it. I don't need him. Tôi đủ rồi. Không cần ổng đâu. Không cần cổ đâu. Không cần bả đâu. That's a sign you're stuck. Đó là cái bằng cớ là quý vị đang bị kẹt. Nghĩ cái là kẹt vì cái trí huệ của mình. You stuck on your wisdom. Nghĩ là mình biết rồi. You think you understand. Dễ sợ không? Cứ nghĩ là mình hiểu, mình biết rồi. Tôi biết rồi mà. Hỏi cần nói. Don't have to tell me. I know it already. Đúng không? Just don't tell me. I know. I know it already. Con biết rồi. Thầy nói làm cái gì? Cái khổ nói mà con biết, mà con nói con biết hoài, mình cũng ngọng luôn, nhưng mình làm gì? The problem from a teacher perspective is that you when your mouth says, when you say you understand, you got it, you understand it, you don't. And there's no way to let you understand it. Let you understand that. Cái người mà nó nói là con biết, con hiểu rồi, mà ông thầy biết rõ ràng nó chưa biết, nó chưa hiểu gì hết đó. Mình không cách nào mà nói cho nó biết, nó hiểu được hết. Okay, so this section is very important. Là cái phần trong cái tâm kinh nó rất là quan trọng, thưa quý vị. Okay, no understanding, no attaining. Nhớ rằng trong đời tu hành quý vị, con đường tu hành của quý vị đó. What is going on? Oh, there's this. Mỗi tuần nó có một cái trò hề mới. Okay. You have to remember is no understanding, no attaining. Nhớ rằng là vô trí diệt vô đắc. Có nghĩa là đừng nghĩ là mình hiểu. Do not ever think you got it. Okay. And don't make a big deal of what you got. Và thứ nhì là cái quả vị cái vị nó không có gì ghê gớm, đừng có tưởng bở. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? Đây là cái mà Ngài Tiến Hóa chưa dạy đệ tử của ông. Vô trí diệt vô đắc. This is something my master didn't teach his students. Mấy cái đệ tử mà Ngài Tiến Hóa đó, nó chưa được dạy là vô trí diệt vô đắc. Nghĩ là Ngài Tiến Hóa dạy tất cả rồi. Nghĩ là nó cái gì nó đắc được với nó hưởng được, nó đạt được với Ngài Tiến Hóa là đủ rồi, là chết ngắt. So they think that they understand from what they learn, from the amount of information and guidance they got from Master Shehua. They understand so much more than the rest of us. And what they got is so special. Okay? He never had a chance to explain it to them. Ngài chưa có cái cơ hội để dạy tôi nói cái phần này. Ngài còn sống là Ngài kêu đó là ký đầu từng đứa. You see, if he's still alive, he would call him and say, no understanding, no attaining. You hear? Get out. Next, no understanding, no attaining. Get out. You come in. No understanding, no attaining. Get out. Đó, kêu từng đứa vào ký đầu nó. Mày phải nhớ là không có trí mà không có đắc, đi ra. Ok, cảnh vô đây, không có trí diệt vô đắc, đi ra. Hey, vô, come. Ok, you have to remind yourself this. Cái vị tu mà có cái căn cơ phải nhớ cái phần này. Thôi kẹt cứng, you don't, you get stuck.
That's what's so bad about it, sir. Because you come to someone who says, yes, I understand. Yes, I'm proud of my attainment. The natural response is, okay, then get out. You don't need me. That's what's so bad about it. Cái tai hại cái người nghĩ là mình hiểu rồi, mình có được cái sự thành tựu rồi, thì gặp người thiền tri thức á, nói như vậy, người thiền tri thức nói, vậy thì con đi đấy, con đâu có cần tao đâu. Mày ngu đi, tiếp tục ngu đi. Yes, sir. This sounds exactly what I'm guilty of, Arrogance? We're talking about understanding, not arrogance, sir. Arrogance is very low. These people have wisdom, my friend. They really have transcendental wisdom. They can see emptiness. They are not attached to anything whatsoever. And yet, they don't realize they are attached to that concept of emptiness. Quý vị biết cái tai hại chỗ nào là tại vì những cái người này không phải như phàm phu chúng ta, mình chỉ tham tiền, tham danh, tham lợi, tham lam thôi. Cái người này là khó trí huệ, xuất thế rồi, ta thiệt sự có trí huệ, ta không chấp vào cái gì hết. Think about this. They are not attached to anything, không chấp vào cái gì hết. Give an example, chẳng hạn như con mình nó có trí trên đầu, if your son has lice in the hair, you say, What happened to Julie? That's the main part of the lecture. Yes? Chỉ nó đầy hết trên đầu, mình nhìn nó. Okay. That's transcendental wisdom, cái đó là trí huệ xuất thế, quý vị dễ sợ không? Không chấp gì hết đó. Nhìn con rận giống như không. You look at the lies as emptiness. How many of you can do that? Bao nhiêu người làm được như vậy? Low one. See? Okay? That's wisdom. Cái đó là trí huệ. It's incredible. Okay? And they know, they look at us and they say, oh, you are so stupid. I'm so special. Họ nhìn chúng ta, họ nói là, tại sao mày dốt dữ? Sao mày bày nhầy? Bày nhầy quá đi. Có gì đặc biệt không? Ta tuyệt vời không? Cái đắc, nó thấy được cái quả vì họ nghĩ là họ cao hơn mình. They think they're better than you. Clearly they see that you are so stupid. Okay? Any questions about this? And that's why they're stuck. Bởi vì họ mới bị kẹt. Vì cái kẹt rồi là cái sở tri chướng. It's called the obstruction of what is known. Sở tri chướng. Sở trư trang. Sở tri chướng. The more you know, the more you stop yourself. Mình càng biết chừng nào, mình càng cản trở mình chừng đấy. Dễ sợ không? Bởi vì Đức Phật cái dạy hoài, vô trí diệt vô đắc. That's what the Buddha, all he can say is that no understanding, no attaining. Okay? You think you understand, you think you're sure yourself, you're simply being idiotic, that's all. Nghĩ là mình hiểu, nghĩ là mình chắc chắn, mình quả có quyết rằng là mình biết, mình hiểu rồi đó. Mình chỉ là vô minh thôi. Dễ sợ không? Yes.
No, I'm not talking about Lũng. No. He has no lights. I'm sorry. Don't get me in trouble, young lady. Young customer, so you know. We don't go that far. Yeah, so no, not about his lights. It has no lights. I know of. Okay. Cái này dễ sợ. Cái sợ tri tướng là một cái mà nó khiếp đảm nhất. It's one of the most scary things. Nghĩ là tôi hiểu rồi. Mà người càng lớn tuổi chừng nào, càng nghĩ là tôi hiểu chừng đấy. The older you get, the more you're so sure you know. The more you learn, the more you become so sure of yourself. Càng hiểu biết, càng học càng nhiều, càng tự tin vào cái tri kiến của mình. Questions? Okay? Next. And that's why one of the most difficult things, difficult thing to overcome is this particular obstruction of what is known. Thành trong Phật pháp mình là một cái mà khó khăn nhất á, mà rất khó giải quyết á, là cái sở tri chướng này. From at all levels, mỗi cái trình độ quý vị có những cái sở tri chướng mà nó khó giải quyết dễ sợ. Chẳng hạn như, so for example, we met with some fundamentalist Catholic. Chúng tôi gặp một cái nhóm bên Thiên Chúa giáo đó. They're lay people, mà họ là người tại gia. We met with them in a meeting, gặp với nhau, and we sit across table. I heard that my disciples are all monks and nuns. Đệ tử của thầy toàn là người xuất gia không? Okay, and then one lay person, một người tại gia thôi. And you know what? As soon as they sat down, they realized that we are Buddhists. They said, they tried to convert us immediately. Khi mà biết ra chúng tôi ngồi xuống thấy chúng tôi là người Phật giáo, nói là không phải Thiên Chúa giáo, thì họ lập tức là mở miệng ra là tìm cách để chuyển chúng tôi thành người theo Thiên Chúa giáo, tin vào Thượng Đế. No, only happened to them, happened to me too. At the Fry's, at Home Depot, at the bank, BOA. Không phải riêng đệ tử thầy mà tụi họ gặp thầy ở đằng Home Depot này, ở đằng Fry's này, ở đằng nhà băng này, họ cũng cố gắng mà chuyển thầy tin theo Thượng Đế. They all assure me God loves me. Họ ai cũng là quả quyết với thầy là Thượng Đế thương thầy dễ sợ. Thầy tủm tỉm cười mà không dám trả lời họ. I smile to myself. I didn't dare tell any of them that God loves me a lot more than they think. Thầy tủm tỉm không dám trả lời cho họ biết rằng thầy biết Thượng Đế thương thầy nhiều hơn họ có thể tưởng tượng được. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? So far so good. Okay, be careful. Okay, càng biết càng nhiều và càng thêm tốt. So my advice to you is the more you know, the more you should become humble. Okay, and open your mouth and ask. Don't say no. Don't tell me I know. Đừng có coi thường. Đừng có mở miệng nói là cái gì tôi cũng biết hết. Okay, 374, 374. This no understanding, no attaining. Cái vô tri, vô đắc là cái pháp không của nhà Phật.
This is the Dharma door, or emptiness of Buddhism. Okay? No, nothing. No, nil. Không có gì hết. Gọi là cái cửa không của nhà Phật. So far so good? To the point where even no doesn't exist. Cho tới cái quan niệm không đó nó cũng không còn luôn nữa. Nhà Phật nó dễ sợ như vậy. Okay, that's what happened. Okay, the sound hearers bên tiểu thừa đó, bên thanh văn đó, người ta thấy được cái không. They see that the emptiness. Họ thấy được cái không. Okay. And they say, wow. So they subconsciously aren't aware that they attach to this understanding of emptiness. Và cái thanh văn họ không hiểu rằng họ đang chấp vào cái hiểu biết của cái không này. Thấy cái không nó hay quá, thành ta chấp vào cái đó, chấp vào cái hiểu biết đó, thấy cái thấy đó. So far so good. They don't realize it. Họ không thấy được cái chấp đó. That's what is called Dharma attachment to the Dharma. Cái đó gọi là pháp chấp, pháp không, chấp vào cái pháp không. They attach to the Dharma of emptiness. That's all it means. And I try to ask his disciples earlier about what is Dharma attachment. No one will give me a clean answer. Thầy hỏi về cái vấn đề này, đệ tử Ngài Tiên Hóa đó, thầy hỏi, người ta nói với thầy là cái pháp chấp này là cái gì? Thầy hỏi họ là thầy giảng con pháp chấp là gì? Họ không giảng được cái phần đó. None of understands. Could explain to me. Không ai giảng được cái phần đó. Pháp chấp là cái gì đó? All arhats and pratyeka Buddhas are attached to the Dharma. Nói cách khác, trong Phật Pháp mình đó, tất cả những người A-la-hán, những người Bích Chi Phật đều có pháp chấp. No two ways about it. Họ để kẹt hết. Cái kẹt rồi là cái kẹt của cái pháp chấp. They attached to the Dharma. What it means is they attached to the Dharma emptiness. Cái này là họ chấp vào cái pháp không đó. Họ thấy được cái không, họ chấp vào cái pháp đó. They attached to their understanding of emptiness. Họ thấy được cái không, họ chấp vào cái hiểu biết của cái không, cái thấy của không, họ chấp vào cái đó mà họ không biết. Dễ sợ không? It's that simple, and yet no one could explain it to me. Không ai giảng thầy được cái phần đó không? It's sad. Yes, sir. Well, they can't explain it because they have the attachment. If they didn't have the attachment. Because they have attachment to their Dharma themselves. They attach to the Dharma that they saw, that they understand. Họ giảng được tại vì họ đang chấp vào cái thấy, cái hiểu biết mà họ đã có. As long as you have that, you cannot see it. Any questions? What level do practitioners typically get past that? I don't know. Maybe the Buddha. Sounds good to you? Pretty far below. Câu hỏi là, question is what level do you need to get at before you have no Dharma attachment? I said, maybe the Buddha position. Mọi người hỏi thầy chừng tới trình độ nào mới không có pháp chấp, thầy nói thầy không biết. Chắc là tới trí quả vị Phật thì chắc không còn nữa thôi chứ còn. Okay. Yes, sir. But you could at least know that you're not meant to have attachment. So that's the usefulness of this. What makes you special, ladies and gentlemen? Cái đặc biệt của quý vị đó là ngày hôm nay you planted the seeds to be able for your good know advisor to help you overcome it a lot easier. Because I've been beating into your head. Even the advanced practitioners get stuck on this problem.
Cái vị là ngày này là cái vị phước dễ sợ lắm. Tại cái ngày hôm nay là thầy trồng chủng tử cho cái vị. Là trong tương lai cái vị bị kẹt cái pháp chấp này là thiền tri thức, cái vị có thể giúp cái vị gỡ được dễ hơn. Tại vì ngày hôm nay thầy ký đầu quý vị rồi. Remember? No understanding, no attaining, get out. You come here. No understanding, no attaining, get out. Boy, come here. No understanding, no attaining, get out. You got it? I know it's in your eighth consciousness already, this ugly image. Để bị đánh, bị ký đầu một cách nhục nhã như vậy. Huh? That you've been humiliated. Okay, I'm looking volunteers, physical volunteers. Ngày hôm nay mình có ai muốn tình nguyện lên đây không? Anyone? Let's see how deep is your faith. Để coi thử cái lòng tin quý vị nó thâm sâu chừng nào hả Quảng Ngân? Kneel. No understanding, no attaining. Get out. Next. This is the first time in Mahayana lecture. Không có trí, không có đắc. Đi ra. No YouTube thing, okay? Không có trí, không có đắc. Đi ra đi. Does it hurt? It hurts a lot deeper inside. Đây đệ tử Ngài Tiên Hóa. Không có trí, không có đắc. Đi ra. Không có trí, không có đắc. You think this is fun? This is a play. Cái này quý vị nghĩ là chỉ đùa thôi hả? No understanding, no attaining. Get out. No understanding, no attaining. Get out. No understanding, no attaining. Get out. Vô trí diệt vô đắc. You say it hurts so much. What a wimp. Go. Đau quá trời, tay nó đỏ. My knuckles are hurting. Vô trí, vô đắc. Just remember. No understanding, no attaining. Remember that pain. How many people are you doing for? No understanding, no attaining. Next. No understanding, no attaining. Get out.
It hurts. My hands are hurting. Okay, there's a limit. Ngài nói có hạn chế. No understand. No understand. May I have another, sir? Get out of here. That's 4 for him. Ngày nay ông được 4 cái luôn. No understanding, no attaining. Remember that. Nhớ cái đó. Cái đó là cái ngu si này. This is the kind of stupidity that got you stuck here. Ngu si. How stupid you all are. Nhỏ này là this is special delivery. No understanding, no attaining. Just in time. No understanding, no attaining. Okay, this one is special. Special. No understanding, no attaining. This one more special. No understanding, no attaining. She's afraid of pain. This one's afraid of pain. This one is afraid of pain. No understanding, no attaining. High knuckle. The double duty one. Everyone today? It's called child abuse. No understand. Okay. How's your hand, Master? Hurts like hell. You're good there. You are good sports. Okay, very good. Okay, we continue next week. Thanks for coming. Tuần sau. Master, I feel brighter for some reason. You too much. I don't feel. I feel so. My hands are hurting. Okay. Thanks, everyone. You're all good sports.